cái không gian xanh đó là tuyệt vời. Cư dân hàng xóm xuống đây rất thân thiện, tích cực. Để chơi cùng bố mẹ với cả anh chị ạ. Thích nhất là trò chơi phun nước. Mình thích có những cái tiện ích rất tốt cho những cư dân ở đây. Cảm giác là ai cũng thấy là về đây là hài lòng đấy với cái môi trường và những người cư dân hàng xóm xuống đây rất thân thiện, tích cực. Ban quản lý thì rất là trợ giúp, rất là nhiệt tình. Những gì mà cư dân mà thắc mắc đến là hỗ trợ nhiệt tình. Chung cư này được 3 tòa, được bố trí theo một cái hệ thống vòng tròn khép kín và tạo thành một cái sân chơi lớn. Nó tạo sự an toàn và tạo ra một cái không gian nó mang tính chất như một gia đình lớn. Thì từ ngày xưa thì mình cũng phải gặp khách hàng trong khu vực cà phê đấy, thì cũng phải hẹn đi xa, nói chung ảnh hưởng đến công việc, với con cái gì cả. Bây giờ thì chủ tư có cái hai club thì mình hẹn hò khách hàng ở đây cũng dễ, và thứ hai là cũng hỗ trợ được gia đình những việc cần thiết. Thích nhất là trò chơi khi phun nước, tại vì cái súng kia phun nước con có thể phun vào anh con, tại vì anh con hay bắn vào con. Thích nhất là khu vực đánh cầu lông ạ, hay rất là thích đánh cầu lông và cùng mấy bạn ở trong tòa. Như là trò xích đu, nó có thể đu cao hơn, nó rất quan chơi vui hơn với cả được chơi cùng bố mẹ với cả anh chị ạ. Cái không gian xanh thì tôi cảm nhận là thật ra là tuyệt vời. Cái màu toát lên cái màu xanh rất là mát mắt. Tôi về đây thấy là không khí ở đây nó thoáng mát, sạch sẽ, nó không ồn ào bụi bặm như Hà Nội. Mình về đây mình thích là nó có những cái dịch vụ tiện ích kiểu như thế này, như phòng gym này, bể bơi này, rất tốt cho những cái cư dân ở đây. Bể bơi thì nước cũng rất là ấm và con thường xuyên đến đây cùng với gia đình và mọi người cảm thấy rất là thoải mái, thậm chí là khá là thích thú. Anh thấy không gian rất là thoải mái cho mọi cái hoạt động với lại ăn uống ngoài trời rất hợp lý. Sau bọn anh tổ chức gia đình có mấy nhà thôi, nhưng mà cứ tuần tổ chức một bữa để quây quần gắn kết với nhau. Cuộc đời cho ta những cơ hội để đây nước tràn yêu thương.